Cảm ơn các bạn đến với Phương Kitchen. Kỹ thuật làm bánh kem tráng gương hay còn gọi là tiếng Anh Mirror Glaze là một cái kỹ thuật được phát minh của người Nga, kết hợp nhiều nguyên liệu nhưng chủ yếu là từ sô-cô-la, ganache và gelatin. Nhìn trên mạng thì các bạn thấy họ làm rất là đẹp, nhưng mà nó không có đơn giản như vậy đâu các bạn. Phương không có thành công lần đầu tiên đâu. Nhưng mà mình nghĩ cũng đã có một chút kinh nghiệm để chia sẻ với các bạn trong video clip ngày hôm nay. Nếu các bạn muốn làm cho gia đình một ổ bánh kem bắt mắt vào một cái dịp đặc biệt nào đó, mình sẽ dùng cốt bánh kem như là bình thường các bạn làm bánh kem thôi. Ở phần bên trong thì các bạn cho kem tươi hoặc là trái cây tùy thích. Nhưng với cái dòng bánh này thì các bạn nên ưu tiên với kem bơ nếu các bạn chà láng bên ngoài, hoặc là kem mousse, chứ mình không nên dùng dòng kem tươi, vì cái lớp kem tráng gương bên ngoài nó sẽ làm cho kem tươi bị chảy. Với kỹ thuật này thì chiếc bánh sau khi đã chà láng xong các bạn phải cho vào tủ đông đá ít nhất là 7 tiếng hoặc là tốt nhất qua đêm, để bánh hoàn toàn đông cứng thì mình mới đổ cái lớp tráng gương lên được nha. Trước tiên Phương giới thiệu về các thành phần nguyên liệu, tại vì nó cũng hơi nhiều và hơi khó kiếm một chút. Mình cần có 180 g đường cát trắng, 70 g nước và đường glucose. Ở đây Phương mua đường glucose trên mạng Amazon, hoặc các bạn có thể dùng đường syrup, rice syrup của Hàn Quốc. Hoặc trong các chợ ở siêu thị Đức cũng có bán rice syrup. Đường glucose syrup thì chỉ mua trên mạng thôi, chứ Phương thấy ở chợ không có bán. Và thực sự là nó là một nguyên liệu đúng theo cái phiên bản chính. Mình cần 180 g. Đường glucose ngoài ra còn được sử dụng nhiều trong làm kem Ý, gelato. Còn nếu mà mua số lượng ít trên Amazon thì Phương thấy hơi mắc. 120 g sữa đặc có đường. Đây là món bánh không dành cho người ăn kiêng nha các bạn, tại vì lượng đường nhiều, sô-cô-la cũng như là sữa đặc. Nhưng Phương đã từng giảm bớt cái lượng đường rồi, các bạn sẽ không thành công nếu các bạn tóp chỗ này bớt chỗ kia. Ngoài ra mình cần có màu thực phẩm để mình pha màu. Cuối cùng là 180 g sô-cô-la trắng. Phương đã thử nhiều công thức và phân lượng thì rút ra rằng lượng đường glucose và sô-cô-la nó sẽ bằng nhau. Sô-cô-la mình sẽ cắt hoặc là bằm nhuyễn thành những miếng nhỏ để sô-cô-la dễ tan hơn. Điều cuối cùng không thể thiếu đó là bột gelatin. Các bạn có thể dùng loại bột hoặc là loại lá. Loại lá thì lát nữa Phương sẽ hướng dẫn sau. Còn loại bột thì mình sẽ dùng 12 g. Ở bên Phương thì một cái túi như vậy là 9 g, có nghĩa là mình sẽ dùng thêm gói thứ hai và châm vào cho đủ 12 g nha. Các bạn nên giữ phân lượng gelatin. Cho vào 80 g nước ấm để gelatin nở. Sau khoảng 10 phút là gelatin sẽ nở và thành một cái khối đặc như vậy. Mình để sang một bên và làm cái bước tiếp theo. Đó là cái bước nấu nước đường. Nấu nước đường là khâu rất là quan trọng. Các bạn cần có một cái nhiệt kế nha. Phương cho cái lượng đường và nước vào một cái nồi có cái tay cầm. Đường glucose mình cho vào luôn từ đầu. Bắt lên bếp và khuấy đều. Ban đầu các bạn cứ khuấy liên tục không sao hết. Mình để nhiệt trung bình, không để nhiệt tối đa, không để nước đường này nó sôi ùn ụt quá nhanh. Nhiệt kế các bạn sẽ đo được tầm nhiệt độ 104 đến 105 độ C là đạt. Thì thời gian nấu sẽ khoảng là từ 7 đến 8 phút, tính từ lúc nước sôi. Bắt hỗn hợp xuống khỏi bếp, mình cho cái phần sữa đặc này vào, khuấy đều. Tiếp theo là cái phần sô-cô-la trắng. Hỗn hợp sô-cô-la trắng thì nó có hơi lợn cợn, có thể nó sẽ không hòa tan hết. Thì các bạn có thể dùng cái máy này mình xay cho nhuyễn ra. Nhưng nếu mà sô-cô-la các bạn cắt đủ nhỏ thì nó hòa tan hoàn toàn, cũng không cần phải xay. Còn hỗn hợp gelatin là nguyên liệu cuối cùng mình sẽ cho vào. Nhưng bước này rất quan trọng là các bạn phải đợi cái hỗn hợp này nguội xuống. Nếu mà nhiệt độ cao hơn 70 độ C thì gelatin sẽ bị hư kết cấu và không có thể làm cho cái kem của mình kết đông được. Tốt nhất là các bạn đợi xuống khoảng 65 độ C. Các bạn cho cái chén gelatin đã ngâm nở vào và khuấy đều luôn. Cũng đừng để cái hỗn hợp này nó quá nguội thì gelatin rất khó hòa tan. Khi hỗn hợp nó có chút xíu lợn cợn và những cái bọt khí do hồi nãy mình có xay á, thì các bạn rây lại qua một cái rây mịn như vậy, chứ các bạn không xay sau khi đã cho gelatin vào nha. Lúc này hỗn hợp là 49 độ C, hỗn hợp cần phải nguội xuống 32 đến 35 độ C mình mới làm bước tiếp theo được. Bây giờ Phương nói về gelatin lá thì nó sẽ có một cái gói 6 lá bằng phân lượng một gói bột là 10 g.
Phương sẽ dùng là 7 lá, cũng tương đương là 12 gram. Gelatin lá thì bạn phải ngâm trong nước đá lạnh cho mềm ra. Sau đó thì mình mới cho vào cái hỗn hợp sữa đặc sô-cô-la. Cũng như là với gelatin bột thì mình không cho vào cái hỗn hợp khi nó nóng hơn 70 độ. Và mình cũng khuấy đều, đợi đến khi nào gelatin tan hoàn toàn, để hỗn hợp nguội xuống dưới 35 độ C. Trên màn hình các bạn xem là một cái bánh Phương dùng kem mousse, nhưng mà mình lại không có cái đế rời nên lấy bánh ra hơi khó khăn. Thành bánh hơi sần sùi. Nhưng đối với cái dòng bánh Miraclaze thì các bạn không nên làm cái bánh quá cao. Chỉ làm cái độ cao khoảng tối đa là 5 đến 7 cm thôi. Tại vì thành bánh cao quá đối với các bạn mới bắt đầu làm bánh sẽ rất là khó phủ được đều. Đây là titanium dioxide, là một cái dạng bột phụ gia giúp cho làm trắng. Nếu không có, các bạn cứ dùng màu thực phẩm cũng được. Mình chia phần và pha màu, bước này sẽ phụ thuộc vào cái tính nghệ thuật, sức sáng tạo và cái cách các bạn phối màu sao cho đẹp. Nhưng mà nếu mà bạn là người mới bắt đầu thì nên chỉ phối 2 màu thôi. Còn phối 3 màu thì rất dễ gây ra trường hợp là cái màu nó lên rất là kỳ cục, giống như cái màu giống như Phương pha trên màn hình. Tốt nhất là trắng với đỏ, hoặc là trắng với xanh, hoặc là các bạn chỉ pha đúng một màu thôi cũng được. Hỗn hợp Miraclaze Phương đo nhiệt độ là khoảng 32 độ C là vừa, và ổ bánh của mình đã được để đông đá ít nhất là 7 tiếng đồng hồ. Còn đây là cái bước quan trọng nhất, các bạn sẽ rưới cái hỗn hợp Miraclaze lên bánh, và cái tốc độ rưới nó cũng đừng có quá nhanh, nhưng mà phải dứt khoát. Và mình sẽ ngừng đúng thời điểm nếu mà các bạn thấy cái mẫu đó các bạn đã ưng rồi thì đừng có nên rưới nữa. Với cái liều lượng Phương chia sẻ ngày hôm nay thì mình sẽ rưới được 2 ổ bánh như vậy. Nhưng các bạn luôn làm cái lượng Miraclaze nhiều hơn cái nhu cầu. Luôn có một cái lượng Miraclaze nó dư ra là hoàn toàn bình thường. Phần kem chảy xuống mình có thể thu lại và sử dụng thêm một lần nữa được. Bạn có thể cất trong tủ lạnh cả tháng luôn. Khi nào cần thì mình chỉ cần làm ấm trên thau nước ấm đến nhiệt độ dưới 35 độ C thì mình có thể phủ lên bánh. Nhìn hỗn hợp này thì các bạn sẽ nghĩ rằng nó rất là ngọt, nó dẻo quẹo. Nhưng mà thực ra khi ăn thì nó cũng không ngọt lắm đâu các bạn. Không ngọt như cái kỹ thuật phủ fondant. Fondant thì Phương thực sự là không nuốt nổi luôn, tại vì nó quá ngọt. Mình ăn lúc nào cũng bỏ đi cái phần fondant. Còn đối với cái kỹ thuật bánh này thì mình ăn hết hoàn toàn một miếng bánh. Bánh luôn thu hút được cái sự tò mò của thực khách và ai cũng muốn thử. Vào những lần Phương không tuân theo cái liều lượng đường, mình giảm đường, giảm ngọt, thì bánh nó không có đủ độ đứng nét, và nó chảy từ trên chảy xuống và tuột hết, lòi cái phần cốt bánh bên trong ra ngoài luôn. Nếu các bạn lỡ gặp cái trường hợp này thì mình sẽ thu được cái hỗn hợp chảy xuống như vậy, và mình phải đổ thêm một lớp nữa. Hoặc cũng có khả năng là cái bánh của bạn chưa có đủ độ đông lạnh, khi đổ hỗn hợp tráng gương lên thì nó không có kịp kết đông mà nó chảy tuột xuống luôn. Và cái thứ hai là cũng có thể các bạn làm cái hỗn hợp gelatin cho vào hỗn hợp sô-cô-la khi còn quá nóng, thì cái đặc tính kết đông của gelatin bị phá hủy. Quét bỏ cái phần kem thừa bên dưới. Có thể rắc thêm bột kim tuyến nếu các bạn kiếm mua được. Mấy nguyên liệu này ở bên Phương siêu thị nào cũng có bán. Phương cũng rất là chần chừ khi quyết định làm cái video này, là tại vì nguyên liệu đối với các bạn ở Việt Nam cũng hơi khó kiếm. Và nếu các bạn làm hư một cái mẻ bánh là coi như cái ổ bánh kem của mình cũng đi toàn luôn. Nên cần o bế từng thao tác và từng nguyên liệu nha các bạn. Nước đường nấu không đạt nhiệt độ chuẩn, quá lỏng thì sẽ có hiện tượng như các bạn thấy trên màn hình. Bạn nào làm cái món bánh này lần đầu tiên thì Phương khuyên chỉ pha đúng một màu thôi, hoặc là quá lắm là 2 màu. Còn nếu không thành công thì nếu cốt bánh của bạn ngon thì vẫn là một cái chiếc bánh kem ngon, tuy ngoại hình hơi xấu xí một chút. Còn đây là chiếc bánh mà mình đã làm trước 2 ngày sinh nhật con trai của mình, nên cái nét của cái tráng gương nó bị nhòa đi, nó không còn đậm như lúc mà mình vừa mới làm xong. Phương quên nói là cái khâu mình vừa tráng gương xong thì mình sẽ bưng chiếc bánh để sang cái mâm hoặc là cái khay bằng 2 cái dụng cụ chà láng bánh, hoặc là 2 cái con dao bản to, và rất là cẩn thận để bánh không bị lật nha. Phương thấy đó cũng là một cái khâu rất là khó. Phương không phải là chuyên nghiệp về Miraclaze, nhưng với những kinh nghiệm Phương vừa chia sẻ thì Phương nghĩ các bạn cũng có thể thành công.
Bạn nào có thử sức thì có thể cho Phương xin phản hồi nha. Đăng hình ảnh vào group Facebook Phương Kitchen. Phương xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ Năm hàng tuần. Chào tạm biệt.